Chào quý vị, trở lại với chương trình Skinzone Khoe Tre Đẹp với MC Trinh Hoi và Hạnh, và nói chuyện với cô Odalys. Và mình sẽ nói tiếp tục về mấy cái play cô đã viết. Nhưng mà Hạnh muốn hỏi cô đó, tại sao cô có cái nón ngay trên bàn. So Odalys, tell us about the hat, the top hat that you have there. Yes, the top hat. Well, Mercedes Acosta is a very important character because she stood her ground back when she was having this affair with Greta Garbo for 29 years, by the way. That's a long time. The main thing, yes, on and off. She finally decided to write her autobiography before she died, and when she did that, she lost the love of her life, which was Greta Garbo, and I admire her for that. Sorry, why? Yeah, she lost. She was not allowed to talk about Greta Garbo, and in the book she mentions Greta Garbo, and she felt that she had to do that because it was part of her life. And so the top hat is a symbol of liberation, because when you wear a top hat, you are saying, "I'm not a woman, I'm not a man, I'm both." Wow, let me translate that right away. And it's very classy. Yeah, let me. And it looks good on you. Let me translate that. Can you please? You can put it on. Thưa quý vị, là bác sĩ Hạnh hỏi một câu rất là hay. Bác sĩ hỏi rằng là tại sao mà lại có một cái nón này mà cô lại muốn đội như vậy, thì cô nói là tại nó liên quan đến cô Costa, là bởi vì ở vào cái thời điểm đó thì cô đã có một cái mối tình 27 năm với Greta Garbo, nhưng mà lại có một cái sự gọi là không cho phép cô nói là cô đã có một tình như vậy. Và khi mà cô viết cái cuốn hồi ký của cô thì cô cảm giác như là cô cần phải nói ra, bởi vì đó là một cái phần đời rất là quan trọng của cổ. Và cổ nói ra như vậy và cần phải đội cái nón lên, bởi vì khi mà mình đội cái nón lên mình không phải đàn ông cũng không phải đàn bà, mình chỉ là một cái con người có một cuộc sống, và thật sự là đã có một cuộc tình đó với bà Garbo. Và vì vậy khi viết ra rồi thì đã đánh mất cái tình yêu đó, tình bạn đó trong 27 năm. Quá là đáng suy nghĩ, phải không quý vị? Yes. Why is it that the hats then represents how she feels? I mean, why does she feel like the hat doesn't represent what she feels. The hat is just a symbol. Because in the turn of the century, very gentlemen wore top hats. And it's a very masculine thing to do. So when you wear a top hat, you're not only just stating that there is some sort of masculinity in your being, but you're also a very classy gentleman. Or a very classy gentle lady. Và cái đội nón này nó không phải liên quan chỉ đến với cô Costas, mà nó liên quan đến cái thời lúc đó. Thời lúc đó những người đàn ông đều luôn đội lên đầu để chứng tỏ thứ nhất họ là đàn ông, và thứ hai họ là những người gọi là đàn ông có bản lĩnh. Thì vì vậy khi mình đội cái nón nó lên đầu đó, nó vô hình chung nó tạo cho mình một cái identity khác. Và đó là điều mà cô muốn nói ra. Let's go back to the start. It's great that we have you as the first playwright guest here. Thank you. But I want to also ask you about your relationship with the doctor. I mean, yes. What do you think of her in her profession? I think Dr. Vu is the best in her craft. Oh, thank you. And I met her about a year ago through a friend. Right. And it's been the best referral I've ever had because she's made my life, magical, actually. You know, it's... every time I go visit her and I come out, I'm like, oh my God, this is magic. This is what I should look like. This is what I'm always supposed to be looking like, Thank right? you so much, Dr. Vu. And thank you for trusting me. I appreciate definitely, that. I trust you. And she is so right on. You can ask her any question and she just tells you the way it is. And I love that about her because she's very trustworthy. And that's very important, you know, when you're a doctor, you know, in your profession. Thank you. Hang in that because I've got to translate that away. It's a bilingual show. I know, I forget. Vâng, thưa quý vị, là Trinh Hoi nói rằng là bây giờ mình trở lại cái phần đầu, đó là mình rất là thích là cô là một cái người nhà kịch bản, khách mời đầu tiên của mình. Nhưng mà rõ ràng cô đã quen với bác sĩ thì cô nghĩ về bác sĩ như thế nào, và đặc biệt là về cái nghề nghiệp của bác sĩ. Tại mỗi người chúng ta nó đều là một cái nghề, phải không? Trinh Hoi là luật sư, bác sĩ là bác sĩ, cổ là nhà viết kịch bản, thì cổ nghĩ về bác sĩ như thế nào? Thì cổ nói rằng bác sĩ là một người bác sĩ tuyệt vời,
không thể nào có thể gọi là miêu tả hay hơn. Bác sĩ đã làm cho cổ mỗi lần mà cổ đã quen với bác sĩ 1 năm rồi, nhưng mà mỗi lần gặp bác sĩ đó là cổ bước ra ngoài thì cổ cảm thấy giống như là nó hoàn toàn khác lạ với cổ, và cổ rất là cảm kích những cái gì mà bác sĩ đã giúp cho cổ. Đặc biệt hơn nữa là cổ nói rằng là cái sự tin tưởng mà cổ dành cho bác sĩ, và cái điều đó là cái điều rất là quan trọng trong cuộc sống của chúng ta. Mình được tin tưởng, nhiều người tin tưởng. Rõ ràng là quý vị thấy hai người phụ nữ này là hai người phụ nữ có hai cái ngành nghề khác nhau, nhưng mà họ đã tương trợ là giúp đỡ lẫn nhau, phải không ạ? I was just saying, like, I'm looking at you and admiring both of you as professionals. I mean, you are in a totally different profession than her, right? But you do support each other, right? She has this show, you have a show, you support each other and you make each other better. And that's how women should be, no? That's definitely collaboration, because, you know, as an actress, your face is the #1 thing an audience sees. And when the close-up comes in, you want to look your best. And, you know, when you go to someone like an expert like Dr. Vu, it's not only being an expert, it's that you have to trust what she says to you. And I feel that she walks her talk. She really does. And that's why I go to her. If I have a question or I'm in doubt about something, I always say, so Dr. Wu, what do you think? And then she just tells me the way it is. And I love that about her, that she's very trustworthy. Yeah, Trinh Hoi nói là Trinh Hoi rất là ngưỡng mộ những cái người phụ nữ mà là những người làm việc chuyên nghiệp và họ tương trợ lẫn nhau. Và phụ nữ thường thì nên là làm như vậy, nhất là những người phụ nữ mà chuyên nghiệp. Thì cổ nói đúng, bởi vì cái điều mà làm cho cổ trân trọng ở bác sĩ đó là có sao nói vậy. Nếu mà cổ có một thắc mắc gì, có một cái câu hỏi gì thì cổ luôn hỏi bác sĩ, và bác sĩ nói rất thẳng và nói rất thật. Không có kiểu gọi là nói qua nói lại hoặc là nói mánh nói mé, có nghĩa là có sao nói vậy. Thì cái điều đó làm cho cổ trân trọng nhất ở bác sĩ. Cổ cũng nói thêm đó là cái sự tin tưởng ở thời đại bây giờ đó, nó đặc biệt hơn nữa là bởi vì cổ là một người nữ diễn viên, và làm diễn viên thì gương mặt của mình nó rất là quan trọng. Khán giả nhìn vào gương mặt của mình để đánh giá mình, vì vậy cổ cần phải có một sự tin tưởng ở một người bác sĩ để mà giúp cho cổ nhìn được một cách tốt nhất có thể. Không biết thì bác sĩ có thêm lời gì không sau khi nghe những lời tâm sự của khách của mình? Vì vậy Hạnh muốn nói rằng là không nói về Hạnh nữa, Hạnh muốn hỏi cổ về công việc của cổ nha. Sure. I would like to ask you, you know, you are artistic, Yes. but when you're a producer, there's the financial side. In order to make a production successful, how do you get financing and how to run your play? Right. Well, trước khi mà I need to translate Yes, that. please do Câu interpret hỏi đó that. là làm thế nào cô đã đủ tiền bạc và tài chính để mà hỗ trợ những cái dự án của cô? Well, Matcha Theatre Company was founded in 2000, and the reason I founded Matcha Theatre Company, as I told you before, there were no spaces to do the kind of plays that I wanted to write. So I created a nonprofit called Matcha Theatre Company, and through the nonprofit, I apply for grants. So every year, I write many grants. Some of them are granted, and some of them are not. We also, you know, we're very supportive in terms of our donors. We have donations from private donors, and that helps us, you know. So every year I produce a play, either based on a grant that somebody says, yes, you know, we want you to do Garbo's Given Lover. And so the grant is given to the nonprofit, which is Matcha Theatre Company. And then we also have donations and Fantastic. things like that. Yes. That's how the magic happens. Cô nói, thưa quý vị, là vào năm 2000 cô đã thành lập ra một cái công ty, mà công ty này là công ty non-profit, có nghĩa là bất vụ lợi, và cô thường xin tiền ở những cái thành phố, những cái foundation, và trong cái cuốn kịch bản mà về Gretel Cuban Lovers thì cô đã được chọn, và mỗi năm thì cô thường làm một cái kịch bản để mà giúp cho mọi người hiểu rõ hơn về cái nghệ thuật ở kịch này. Any last words, because we don't have a lot of time? A few last words to share first about the Doctor, and secondly, more importantly, if anyone out there who wants to be an actress, who wants to get into doing sort of like theatre play, how do they do it? Yes. How can they contact you?
Oh, well, you can go to matchatheater.org. Tickets will go on sale in January. The play opens February 10 through the 26th of 2023 at Casa 0101 Theater in East LA. It's a beautiful theater. Definitely come see us, Garbo's Cuban Lover. And I just want to thank the sponsors for the play that gave us the grant, which is the City of LA, Eastside Arts Initiative, LA County Arts. And I especially want to thank someone very special in this studio. Thank you. That's right. She's someone that you should definitely check out because she's very trustworthy and she is someone I respect. And she's an expert and she's the best. Thank you. Cô nói nó tóm lại Trinh Hoi không cần phải nói gì thêm, chỉ cần phải dịch thôi. Đầu tiên là rất mong quý vị vào bắt đầu ngày 10 tháng 2 năm sau sẽ coi cái phần kịch này ở Los Angeles. Tiền thì đã được cho thành phố Los Angeles tài trợ và cô cần cảm ơn rất là nhiều người sponsors, nhưng mà cái người mà quan trọng hôm nay đó cô cần cảm ơn là bác sĩ, bởi vì bác sĩ là một người vừa là một chuyên gia về thẩm mỹ mà vừa là một người rất là đáng được sự tin tưởng. Trinh Hoi mong rằng là bác sĩ cùng với Trinh Hoi sẽ đi xem cái play này và sẽ được chiếu trong những cái show tới. Thank you so much for being on our guest. I hope that next time we see each other, we'll be at the theater play. Yes, with me and the doctor go yes, to see it. We're going to opening night. Yes, we both of us. Yes. Okay, February the 10th. It's a promise. You're invited. Don't forget to wear. Don't forget to wear your top hat. Bye. Kính chào quý vị đến với trung tâm Skinzone Khoe Tre Đẹp với sự quản lý điều hành của bác sĩ Hannah Vũ với hơn 20 năm kinh nghiệm. Văn phòng chúng tôi có dịch vụ căng da mặt, nâng ngực, hút mỡ bụng, cắt mí mắt, cấy mỡ vào mông, ngực và mặt với phương pháp tối tân không cần gây mê, an toàn và hồi phục nhanh chóng. Trung tâm Skinzone có 22 loại máy laser tối tân khác nhau để chăm sóc da cho quý vị như da nhăn, tụt ruồi, cốc, tàn nhang, nấm, đồi mồi, rỗ, sẹo, tẩy lông vĩnh viễn và xóa xăm. Dưới cặp mắt nghệ thuật và bàn tay khéo léo của bác sĩ Hannah Vũ, quý vị sẽ có được kết quả trẻ đẹp tự nhiên như ý muốn. Văn phòng chúng tôi có chích Botox và filler và kem dưỡng da. Xin quý vị liên lạc ngay với văn phòng ở Santa Ana và Alhambra, California để lấy hẹn tham khảo miễn phí.